rồi nhắn tin thường đi. Nhắn tin qua điện thoại là sẽ thông báo cho đồng hồ, thông báo cho đồng hồ là sẽ rung, giờ thay vì rung là sẽ có chuông. Rồi. Đây là tin nhắn, rồi giờ nhắn Facebook đi. Rồi. Bây giờ có cái Zalo, giờ là thử tin nhắn Zalo. Tin nhắn Zalo qua nó sẽ báo chuông. Đây, Zalo vừa qua nhé, nhắn lại tin nữa đi. Rồi nhắn xin chào đi, cho nó rõ ràng đi. Đấy, tin nhắn Zalo nha mọi người.